Các bạn, đây là Sài Gòn Hilton Plaza, là một cái khu thương mại rất là lớn ở trên con đường Bel Air của cộng đồng Việt Nam chúng ta. Con đường Bel Air hiện nay là tập trung tất cả những cái khu thương mại của Việt Nam chúng ta, của cộng đồng Việt Nam chúng ta tại Houston, coi như là lớn nhất. Có thể nói đây là cái trái tim của cộng đồng Việt Nam chúng ta tại thành phố Houston, rất là lớn luôn ngon lành. Mà không phải một khu này đâu, có rất là nhiều khu. Đây chỉ là một trong những khu thương mại của cộng đồng Việt Nam chúng ta tại Houston trên con đường Bel Air mà thôi. Bữa nay vui lắm các bạn. Hôm nay là Vân Sơn đang ngồi kế một cái người mà 31 năm trước khi Vân Sơn mới qua tới Mỹ, chưa được một tháng đã gặp cái người này rồi Kế bên Vân Sơn đó là Tấn nha. Tấn hiện nay là chủ nhân của nhà hàng Kim Sơn, hệ thống nhà hàng Kim Sơn tại Houston, cũng như là chủ nhân của một cái mall Sài Gòn Houston Mall đó. Coi vậy chứ dữ lắm Đây là đẹp trai, con nhà giàu, học giỏi đó, y chang luôn. Nhưng cách đây 31 năm đó, khi mà Vân Sơn tới Mỹ đó, Vân Sơn tới Mỹ ngày 11 tháng 4 năm 1990, và Vân Sơn đáp xuống Atlanta Thì ở bên Atlanta khoảng chừng 1-2 tuần gì đó, thì Tấn là cái người đã book một cái tour cho Vân Sơn bay qua Houston, sau đó bay qua Cali, rồi từ Cali mới về lại Atlanta để làm việc, đúng không? Tấn là mê em cô cậu của Vân Sơn, đó là Trinh. Trinh á, là con của người cậu thứ ba. Các bạn biết là Nguyễn Chánh Tín là cậu của Vân Sơn đúng không? Nguyễn Chánh Tín á, là chỉ xuất hiện trên phim ảnh và đẹp trai phim ảnh thôi, còn ở ngoài đời là thua mấy ông kia xa lắc hết. Ông cậu mà thứ ba đó là Nguyễn Chánh Hồng là ba của Nguyễn Chánh Ngọc Trinh, và Nguyễn Chánh Ngọc Trinh á, là vợ của Tấn. Sau khi mà cậu ba qua tới Houston đó thì Trinh lớn lên ở đây và gặp Tấn ở đây, và sau đó là Tấn đã đem Trinh về để làm bà nội chợ. Bà nội chợ, mà tại vì nhắc chữ thôi. Mà hiện nay đó là thực sự là Trinh với Tấn đã trở thành ông ngoại và bà ngoại rồi, đúng không? Dạ, đúng. Rất là vui luôn. Ok. 31 năm trước khi tôi qua tới Houston đó, thì Tấn với Trinh đi ra một sân bay đón. Lúc mà Vân Sơn qua tới Houston đó là nhà hàng Kim Sơn đã có một cái ở tại downtown, đúng không? Dạ. Có một cái một Rồi. Uống cái đi, chúc mừng cái. Và Vân Sơn ở lại Houston ở nhà của Tấn với lại Trinh hơn một tuần lễ. Tấn dắt Vân Sơn đi hết một vòng Houston, dắt đi biển nè, dắt đi nhớ là dắt đi SeaWorld nè, dắt đi San Antonio nè, Riverwalk nè, dắt ra biển Galveston gì nè, đúng không? Ban ngày đó thì Tấn với Trinh dắt Vân Sơn đi vòng vòng chơi, ban đêm đưa ra nhà hàng, nguyên cái menu nhà hàng muốn ăn gì ăn. Sướng quá trời sướng. Và lúc đó Tấn với Trinh có mở lời nói với Vân Sơn là anh qua bên Cali đi thăm cậu M5 bên đó xong rồi trở về bên này thì ở cái hệ thống nhà hàng bên này nè có tiệc cưới đó, toàn bộ tất cả những sự có tiệc cưới em giao hết cho anh. Anh nhớ không? Nhớ không? Ok. Thì Vân Sơn đinh trong đầu là ok. Đúng ra qua Atlanta đó coi như là vấn đề mà văn nghệ của Vân Sơn bên đó là coi như là tắt, không còn thấy hy vọng gì hết. Nhưng qua tới Houston là thấy ok, nhà hàng là tiệc cưới rồi ok, tốt. Có gì qua bên kia mà làm không được thôi về đây làm nhà hàng tiệc cưới cũng được. Nhưng mà xui quá, qua bên kia văn nghệ bên kia nó nở rộ quá, đúng không? Người ta ở lại bên kia luôn. Khi mà gặp anh Sơn trong vòng một tuần lễ á, mà ngồi hàng đêm mà mấy anh em mình ngồi mà mình nói chuyện á, là mình cười chết luôn. Tức là mỗi lần mà vô một buổi nhậu buổi chiều là rất là vui. Thì là biết là không phải chỗ Houston không phải là đất dụng võ của anh Sơn. Không thì nói đúng không anh? Đúng. Em nói thôi anh ba về bên kia đi. Về bên kia là mới là chính chỗ đó Cali, lúc đó anh Sơn chưa biết Cali là gì nữa mà. Đúng, chưa biết không anh? Chưa biết. Thành ra đó, nhưng mà chỗ đó là chỗ đất dụng võ của anh đó. Chứ không phải ở đây đâu. Nhưng mà lúc đó là qua để thăm cậu M5 nữa. Cậu M5 bên đó, Trực, Trí, Trúc bên đó, đúng không? Nhắc cậu M5 mới nhớ là hồi xưa cậu Năm là ở bên Houston trước, đúng không?
Bowman, Texas. Bowman. Bowman, cách Dạ. đây bao nhiêu xa? Dạ thưa, khoảng 1 tiếng 15 phút. Tiếng 15 phút. Ủa lý do tại sao cậu ba ở đây mà cậu Năm ở dưới? Xưa ba vợ em ở dưới đó trước. À ba vợ em cũng ở dưới luôn. Dạ rồi mới về trên này. Lúc đó là Thì về đây em mới bắt được bước lần bà trên vợ đó. em. Tại vì dọn về đây em mới xui vậy phải không? Nhưng mà em á, là hơn anh. Em qua Mỹ năm em mười mấy tuổi đúng không? 19. 19 tuổi. Đến bao nhiêu tuổi em mới gặp Trinh? Ba mấy. 30 mấy mới gặp Trinh. 28 xin lỗi. Có nghĩa là qua khoảng chừng ít nhất khoảng chục năm. Dạ. Đúng không? Em mới gặp Trinh và hai người làm đám cưới năm 89 đúng không? Dạ đúng. Đúng không? Có nghĩa là em qua Mỹ 10 năm sau em mới bước vào vòng lao lý. Còn anh á, tháng 4 anh tới đây nè gặp em nè, hiểu không? Tới tháng 11 em qua bên Cali ăn đám cưới anh rồi. Đúng rồi. Chỉ có 6 tháng 6 tháng tự do ở Mỹ thôi. Nhưng mà cái đó vẫn những cái kỷ niệm mà lúc đó là sự thật. Trong cái ngồi cũng có mấy anh em thôi. Nhớ không? Nhưng mà đây là những cái kỷ niệm mà anh cũng đối với chị rất là nhiều. Ý anh nói ở đây ý nói đây là anh xui hơn em. Em còn 10 năm tung tăng ở Mỹ. Công nhận ông thưa bà dữ. Nói cậu Năm mới nhớ. Cậu Năm á, kể với anh á, là tại sao cậu Năm từ ở Houston mà chạy về bên kia. Tại cậu Năm nói là bữa đó là trốn cậu ba đi. Trốn đi. Tới cậu ba mà phát hiện là cậu Năm đi về bên Cali rồi đó, mới gọi điện thoại qua hỏi sao vậy, sao đi về bên kia. Nói bên này nóng quá anh ơi, nóng thì nóng quá mà lạnh thì nó lạnh cái bằng nguyên cái vàng mà nước đổ dưới là bồn cầu đừng đặc kẹt hết chứ. Sống không nổi đâu, sống bên này chết. Tất cả chuẩn bị cái đó. Cậu ba mới nói là nhưng mà bây giờ em mà về bên đó đó là động đất cũng chết, phải không? Cái cậu Năm mới nói là không anh ơi, trời chiêu ai người đó dạ. Cậu ba mới nói là vậy em về bên đó em chờ ông kêu đi rồi em dạ. Cậu Năm là anh của Nguyễn Chánh Tín, anh thứ 5 của Nguyễn Chánh Tín và là ba của Nguyễn Chánh Trực, có nghĩa là Charlie Nguyễn, và Nguyễn Chánh Trí có nghĩa là Johnny Chí Nguyễn. Cậu Năm đờn ca ngon lành lắm, trời ơi, hơn là Trần Trí Xà Lắc luôn. Cái thời mà mẹ của Vân Sơn nè, rồi cậu ba nè, rồi cậu Năm nè, rồi cậu Sáu nè, cậu Tính nè, mấy anh em á, người nào cũng văn nghệ, và đặc biệt là những cái người mà lớp trên đó ha, cậu ba, cậu Năm, cậu Sáu rồi là đẹp trai vô cùng. Cậu ba là biết gì không, năm 1960 đó là lực sĩ đẹp nhất châu Á luôn, chứ không phải là Việt Nam nha, lực sĩ đẹp châu Á luôn á, ông còn mấy cái hình lắm. Ở ngoài đó đẹp. Bây giờ ông ngon không, còn ngon không? Rồi, ông bây giờ là 86, 87 rồi phải không? Đúng rồi. Mà tuyệt vời. Ông sinh 1937. Dạ. Ông tôi Sửu. Đúng rồi, nhớ mà. Sửu. Anh cũng Sửu nè, anh nhỏ ông 24 tuổi. Dạ. Hay giá. Còn khỏe lắm, ba còn khỏe lắm. Hy vọng là mốt Vân Sơn được giống như cậu thứ ba thôi. Mình cũng cầu xin chú vậy. Hồi xưa ông là gì biết không? Là thiếu tá không quân, lái máy bay. Ha. Hồi xưa bảnh lắm. Dạ. Mợ ba hồi xưa là mê ông điếu đổ luôn. Bà ghen quá trời ghen. Biết là hồi xưa ba mẹ có cái nhà hàng ở Vĩnh Long. Vĩnh Long. Vĩnh Long. Okay. Dạ, cũng là Kim Sơn. Kim Sơn. Cũng là Kim Sơn. Mở năm 1968 ra. Từ đó tới giờ đó. Dạ, từ đó tới. Dạ thì đi tới Mỹ 1979. Thì tụi em có đặt ở Mỹ. Tại Houston luôn. Thì lúc bây giờ trong Houston thì thật sự nó rất là yếu ớt, nó khoảng chừng có đếm trên đầu ngón tay, nhà hàng trên đầu ngón tay thôi. 1979 hả? Dạ, nó không có nhiều, 4-5 căn thôi. Nhưng mà khi mình ra mình ăn thử một cái nhà hàng thì mình biết là cơ hội là cái khả năng của mình là có thể là take over phải không? Dạ, là có cơ hội cao để đi cái ngành này. Dạ thì là may mắn thôi. Thì lúc đó thì cũng bác Sơn Ngọc á, ca sĩ Sơn Ngọc là chủ một cái nhà hàng. Thì tụi em mướn lại cái nhà hàng của bác Sơn Ngọc chứ đâu có tiền đâu. Lúc đó em đã dành dụm trong vòng có gần 2 năm trời, từ 79 tới gần 80, cuối năm 80 á, rồi mới mở á, thì gia đình ai cũng đi làm cho
7-Eleven làm cái này là kiếm 5-3 đồng bây giờ với anh đó. Rồi xong nó mới dành dụm tiền chỉ gom lại có mười mấy ngàn thôi trong vòng 2 năm. Thì gom lại thì mướn cái nhà hàng, tại vì cái nhà hàng nó có sẵn bếp rồi, là có mướn thôi không được sang lại nữa, đâu có tiền đâu mà sang anh. Dạ, thì chỉ mướn lại để thử thời vận của mình thôi. Thì trong vòng 9 tháng thôi thì tụi em thực sự là có giờ cái cộng đồng Việt Nam ủng hộ người gia ta đình đến ăn em. ngon quá, rất là ủng hộ gia đình em. Thì trong vòng năm đó thì tụi em sau một năm thì tụi em mở thêm một cái căn là ở 5.000 square foot. Tụi em kéo dài được tới khoảng 10 năm. Thì tụi em bước ngang một cái căn 22.000 square foot, có nghĩa là khoảng chứa được khoảng ở trên lầu em có cái tiệc cưới là khoảng 600 người, ở dưới lầu thì khoảng 300 mấy 400 chỗ. Thì em làm việc đó cũng được 10 năm. Trong vòng 10 năm đó thì tụi em bắt đầu phát triển thêm những cái căn khác. Thì căn Kim Sơn ở Bel Air này á là tụi em mở cũng khoảng 2005. 2005. Dạ vâng, thì Bel Air là một cái trung tâm của cộng đồng Việt Nam mình, là cái quả tim của cộng đồng Việt Nam mình tại đây. Thành ra toàn bộ đồ ăn ở đây nó chuẩn hơn của cho người Việt Nam. Bắt buộc phải như vậy. Dạ, nó bắt buộc phải đi cái hướng đó, nó không có hướng khác. Thành ra những món ăn hiện giờ của tụi em ở đây đó, thì nó gọi là thuần túy, thuần túy, rất là thuần túy. Những cái món ăn mà gọi là bánh bèo, bánh bột lọc, bánh mặn, những cái món ăn mà mình nói là gánh hàng người của Việt Nam mình đi đó, cái gì đây em cũng có hết. Cái đó là cái những cái món mà thuần túy của Việt Nam mình. Hay quá. Ở đây là mình mở vào năm 2005. Thành ra cái miếng đất này đó mình lấy trước đó nữa, đúng không? Cái khu đất này nè, đúng không? Ấy thì tụi em có gọi một số phần hồng vô, và số phần hồng vô thì trong đó có chú Dương Phục, cô Thanh Thủy, là của đài Sài Gòn Houston, và cũng là Outback rồi. Coi như là partner luôn. Hiện nay cũng còn, đúng không? Dạ, cũng còn, hiện giờ cũng còn. Không, nhưng mà bây giờ có partner không partner cũng vậy. Cái này là chúc mừng, tại vì sao biết không? Tại vì á, lấy trước năm 2005 á, là đất còn rất rẻ. Bây giờ nó lên gấp mười mấy lần. Không, gấp mười mấy lần luôn, chứ không phải là gấp đôi nha, đúng không em? Gấp mười mấy lần luôn. Có nghĩa là từ năm 2005 mà trở về trước đó là đất còn rất là rẻ. Đúng rồi. Đó, sau này đất mới lên mới mắc thôi. Thành ra bây giờ Bel Air hiện giờ là cũng là mắc nhất ở trong thành phố này của người Việt Nam mình. Không nói vậy thì người ta không có để ý, nhưng mà nói gì nè, Vân Sơn với lại Tấn đây nè là đang ngồi trên vàng. Tại tao nói là tất đất là tất vàng là đường Bel Air này nè. Đúng không? Quá ngon luôn. Đó, bánh khọt nè, bánh xèo nè, cháo lòng nè, mì gõ nè, mì xá xíu nè, cua nè. Ui trời ơi, chảy nước miếng hết trơn. Nhưng cái đi. Đó, ăn bao nhiêu thì cứ ăn. đồ ăn như vậy đó nha, đồ ăn như vậy đó mà chỉ có 25 đồng thôi, 25 đô only. Ôi trời ơi, quá đã. Nè, coi nè, con mặt tôi nè, thấy đã không? Quá đã luôn. Các bạn có thấy gì không? Không phải cái mặt tôi nha, cái gì ở trước cái mặt tôi nè. Đây là một cái món mà đặc biệt mà Vân Sơn mê lắm. Hồi cách đây 31 năm là Vân Sơn đã mê cái món này rồi ha. Từ khi biết nhà hàng Kim Sơn tại Houston là đã biết cái món này và mê cái món này. Xôi chiên gà xối mỡ. Đó, độc đáo chưa? Đây là cái món đặc biệt của nhà hàng Kim Sơn nha. Mà lý do tại sao đặc biệt là tại vì á, có nhiều nhà hàng làm, có nhiều chỗ làm cũng vậy luôn, nhưng mà ăn nó không ngon bằng. Không biết bỏ cái gì ở trong này, tôi học hoài học không được. Đó, bây giờ nè, đầu tiên á, gà mà chiên ngon á là mình học được, mình làm được, đúng không? Nhưng mà cái xôi này nè mới đạt. Đó, cái xôi
Nhìn cục xôi thấy đẹp không? Thấy không? Đã chưa? Thấy không? Cái cục xôi chiên này á, ăn nó giòn và cái mùi vị rất đặc biệt luôn. Thấy chưa? Khói bốc lên thấy không? Nó đã không? Trời ơi! Ở ngoài là thấy đẹp thôi, không nghe được cái mùi thơm của nó ha. Cái mùi thơm ha của cái nếp á, nó cháy cạnh ha, nó thơm cái nếp nó cháy cạnh, và đặc biệt nữa nước dừa, thơm cái mùi nước dừa lên, trời ơi nó đã lắm. Qua đây á, mà không ăn cái món này á, là tiếc cả một đời. Nó ngon lắm, đồng bằng Nam Bộ. Cái xôi mà khi mà người ta nấu á, là sôi lên để tưới cái nước cốt dừa lên ha, nó thấm vô cái hạt xôi, nó mềm nó dẻo. Chưa đâu, cái xôi nó bản thân nó đã ngon rồi, nhưng mà cái này nè nó giữ nè, cái nước sauce đó. Không biết bỏ cái gì nhưng mà chấm vô rất là ngon. Đó. Như nó giòn. Trời ơi nó đã. Xôi ha, nó dẻo, nó thơm nước dừa, ngoài nó giòn, chấm nước sốt vô, nó mặn mặn, nó ngọt ngọt, tỏi nó nồng lên. Nước sốt này có tỏi này nhiều lắm, tỏi nó nồng lên, nó ngon, nó đã vô cùng. Bây giờ hồi nãy giờ mới xôi thôi, mình thử gà nè, thơm quá. Nước sốt này mới là ấy, nó kẹo kẹo này đó. Đó, đó. Ngồi kế bên nó thèm, mấy ngồi kế bên nó thèm vậy đó. Chủ nhà hàng thấy mình ăn nó thèm. Rất ngon luôn. Các bạn biết không, những bữa ăn ngon vậy á, tiếc cho mấy anh chủ nhà hàng nè, Trí nè, Tấn nè, đang quay nè, ăn hết ngon rồi, ăn hàng ngày nó bị chai rồi. Ngon lắm Tấn, ăn thiệt á, lâu lâu ăn lần thì ngon lắm. Trí có ăn không? Không, nghe quá. Sao thèm không chết ăn không được. Bởi vậy cái này nó đúng cái câu gì phải không, giống như vợ mình vậy đó. Em là cơm nguội của anh nhưng là phở tái của thằng nhà kế bên. Đúng không? Nhìn vợ mình ngán gần chết đúng không? Người ta nói là ghét của nào trời trao của đó, đúng không? Hồi xưa chắc em ghét vợ em dữ lắm phải không? Có không? Có ghét không? Không dám nói. Nói với đây là Trí, là em của Tấn, hiện nay cũng là một trong những chủ nhân của chuỗi nhà hàng Kim Sơn tại Houston nha. Trí á, tuy mặt xấu xấu gì chứ cái bụng nó tốt lắm. Thương người dữ lắm nhưng mà không có thương hết tất cả mọi người, người nào đẹp nó mới thương. Đúng không? Nói chứ Trí có thể nói cho anh biết là lý do tại sao mà cái xôi chiên gà xối mỡ mình nó ngon và nó nổi tiếng tới vậy, bí quyết được không? Sao nói. Thấy không, bà con cũng nói luôn. Bà con rồi giấu luôn. Nói chơi cái này là công thức gia truyền của mẹ em. Từ hồi xưa tới giờ, từ lúc mà ở Việt Nam, là năm 1968 gia đình em có nhà hàng ở Việt Nam rồi, ở Vĩnh Long. Thì đó là của gia đình, cái công thức của mẹ em. Từ đó đến rồi qua tới Houston để lập nhà hàng ở đây năm 1980. Thì một trong những mà thành công của nhà hàng từ lúc đó tới bây giờ là đây là một cái món signature của nhà hàng, là để mà Kim Sơn có được cái tiếng tới ngày hôm nay là đây là một trong những món mà đầu tiên và thành công nhất của nhà hàng. Ngay cả bây giờ là chỉ là đám cưới đi nữa thì
ta vẫn Khách cũng đặt món này. cũng đặt món này. Người ta hỏi một câu mà trả lời một nẻo. Người ta hỏi là biết là cái món này nó ngon, nó nổi tiếng rồi, nhưng mà lý do gì nó nổi tiếng, tại sao nó ngon, bật mí chút xíu được không? Ví dụ như là mình phải dùng loại nếp gì, hay là mình phải bỏ cái gia vị gì trong này. Cái nấu cái nếp này nó cũng hơi công phu chút. Nó cũng có những cái gia vị mà của mẹ bỏ vô, giống như chị xưa giờ cách ướp gà cũng khác. Nhưng mà đặc biệt là cái sốt này. Và cái sốt này là từ hồi đó đến giờ cái công thức nó giống vậy đó. Thành thử ra là nó phải là một cái sự kết hợp giữa ăn xôi mà ăn xôi không cũng không ngon, và ăn gà không ngon, nhưng mà phải chấm với cái sốt. Giống như hồi nãy anh nói đó, là nó vừa ngọt ngọt mà nó vừa mặn mặn. Không phải mặn, mặn thôi, mặn mặn thôi. Mặn mặn hả? Và nó có tỏi phải không? Đại khái nó tỏi. Nó không phải là giống như nước tương mà lỏng. Nó hơi kẹo kẹo, hơi sền sệt. Chấm lên nó nhẹ xuống vậy ta mới đã, đúng không? Thì cũng rất là hầu hết những anh em nghệ sĩ giống như là sometimes đi qua đây hát hay là gì đó về gì khi tôi vô về. Đúng rồi. Không, này kia nè. Bởi vậy hỏi rồi mà Trí trả lời rồi, hỏi là bí quyết là cái gì, có bỏ gì em nó ngon vậy. Trí từ đầu tiên nói là bộ ngu sao nói. Mà thiệt sự nhìn mặt tưởng ngu, ai ngờ nó khôn quá. Tới giờ không nói luôn. Nói dưới đây là một món rất là ngon nha các bạn quý vị. Không phải là mình Vân Sơn mê không đâu, mà cái món này là hầu như nghệ sĩ nào đến với Houston cũng đều mê món này ha. Hầu hết tất cả những nghệ sĩ, thậm chí có những anh em nghệ sĩ chỉ stop by Houston thôi nha, chờ máy bay khoảng chừng 2-3 tiếng đồng hồ ở ngoài sân bay đó, gọi về nhà hàng ha, đặt món này cho người mang to go ra tới sân bay, ra nhận lấy đem vô ăn. Nó ghiền tới vậy đó. Thành ra khi quý vị đến với Houston nha, ghé nhà Kim Sơn phải ăn món này, xôi chiên gà xôi mỡ. Ok. Hỏi những dân mê ốc, hãy nhìn nè, đố các bạn ốc gì nè. Đó, ốc gì đây? Biết không? Các bạn biết không? Các bạn không biết phải không? Tôi cũng không biết luôn. Nhưng cái tên thì tôi không biết, nhưng mà tôi ăn nó thì tôi biết ăn nó nè. Các bạn coi nè, con ốc nè. Đó, con ốc này thì thấy đã chưa? Thấy đã chưa ha? Đó, coi tôi lấy con ốc này ra nè. Lùi nó vô nè. Nè, thấy ra nè. Nó lắc nè. Lắc này nha, coi chừng nó đứt nha. Nó đứt cái dây chằng một cái là xong luôn á. Đó, đây nè. Đó. Đây nè. Chà. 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 Điều này giống vậy hả? Chà. Con này lớn. Lớn ghê. Chà. Chà. Coi nè. Con ốc 1 kg. Nói chứ không tới 1 kg. Khoảng 5 con 1 kg. Tính luôn vỏ nha. Nó thách, lâu lâu nó thách chút xíu. Nhưng mà ngon lắm, các bạn coi nè. Đó, coi con ốc nè. Này gì biết không? Nước mắm gừng. Đó. Nói với con ốc này là nó kêu bằng stone nail. Có lẽ con ốc này con ốc đá nha. Ốc đá. Nhưng mà nó thơm, nó ngon lắm. Con ốc này ở Mỹ không có, nó nhập từ Canada về. Hiện nay chúng ta đang ở Houston. Và chúng ta đang ở trong nhà hàng Kim Sơn nha. Mà đang ở trong khu vực là, đây là khu vực mà all you can eat đó. Chiều nào tối nào cũng có một cái như vậy nha. Đặc biệt hôm nay có ốc đá ngon quá, tươi ngon vô cùng luôn. Các bạn coi nè, chấm nước mắm gừng ha. Và Trời ơi. Cạn lời, nói không được luôn. Nó ngon lắm. Các bạn biết không? Thịt của nó đó, nó ngọt, nó thơm, giống như con ốc hương.
Nó chỉ không có dai bằng ốc hương thôi, nhưng nó đã hơn là con biết sao không? Nhưng mà nó đã hơn là biết sao không? Cái thịt của nó nhiều, thịt của nó nhiều lắm. Ăn một cái nó đầy một cái miệng mình luôn vậy nè, nó nhai nó đã lắm. Nước nó tươm ra ha, nó giòn giòn, nó thơm thơm, mà thịt con ốc nó ngọt, chấm nước mắm gừng vô nó mặn mặn, nó ngọt ngọt, nó cay cay, nó nồng cái mùi gừng lên. Trời ơi, một bầu trời Việt Nam thương nhớ, đã lắm. Coi nè, các bạn coi nè, các bạn coi nè, thấy chưa hả? Thấy chưa? Thấy đã chưa? Ốc này là ốc đá nha, stone nail ha, ngon lắm. Đến với Kim Sơn Buffet sẽ thưởng thức được những con như thế này, tuyệt vời luôn. Ngoài những con ốc đá ra còn có những con ghệ nữa, đã lắm. Con ghệ nè đó, mấy con ghệ bên đây nè đó, nhìn thấy đã chưa? Ok. Đây là nước phở bò nguyên chất. Nước bò nguyên chất. Rồi ha, về mình pha nước lạnh vô. Một hay là sao? Cái này là 1-3. Ví dụ như bây giờ cái này đó là 6-4 ao. 6-4 ao. Không, cái này là thêm nửa ga lông nước lạnh nữa. Thêm nửa ga lông nước lạnh thêm nữa. nửa ga lông nước lạnh nữa. Thì ra được là 4 hay là 6 tô phở. 4-5-6 tô phở. 4-5-6 tô phở ở nhà. Ok, hay quá. Ok. Mà hiện giờ đang bán ngoài chợ á, mấy cái chợ Cali có đầy đủ hết trơn. Ra đây cũng nóng vậy nè. Trong frozen. Frozen. Các bạn, Vân Sơn với lại Trí đây là đang ở trong một cái khu nhà máy sản xuất nha. Phở nè, salsa sauce nè, chả giò nè của Mama La Kitchen ha. Cho nên ra đây là một cái khâu dây chuyền sản xuất phở mà theo cái kiểu mới. Hồi xưa giờ mình ăn là nước phở nằm ở trong lon, trong can thôi. Nhưng mà lần đầu tiên Vân Sơn thấy nước phở nằm ở trong cái bịch như vậy. Tại sao mình phải làm cho bịch như vậy? Tại vì cái này là nó khi anh nằm trong can á, nó để shelf life thì khi nó không có ngon bằng. Còn cái này mình frozen, khi xong rồi mình bỏ vô tủ lạnh đá mình frozen thì ăn nó fresh hơn. Nó frozen, mặc dù nó frozen thiệt nhưng mà cái gia vị nó không có thay đổi như giống như kia. Có nghĩa là cái nước cốt này, cái nước phở này đó là mình bỏ trong đá liền. Ra xong khi ăn đây mình đem ra, mình xả ra mình ăn. Xả ra. Rồi nếu như mà đổ thêm nửa ga lông nước lạnh vô nữa. Nếu như mình bỏ trong can á thì mình phải bỏ thêm cái chất bảo quản gì đó phải không? Đúng Còn rồi. cái này không có chất đó. Không có chất bảo quản. Cái này là nấu giống như nhà vậy đó. Cái này là đi một ngày đàn học sàn khôn nè. Không có chất bảo quản. Có nghĩa là mình ăn ở trong can á thì phải có cái chất để mình nó giữ để đừng có bốc, đừng có hư ha. Còn bỏ trong bao đông lạnh liền thì cái này không có chất bảo quản. Chợ Việt Nam có bán hết không? Có, mấy chợ Việt Nam Cali đều bán hết tất cả, almost là hết tất cả thành phố ở nước Mỹ. Wow, hay quá. Ở California, Seattle, Philadelphia, Portland, Houston. Nhưng mà mua bình nước phở này nè rồi có tặng thêm thịt bò không, tái không? Cái đó chợ tặng chứ không có tặng. Nấu phải cho đúng độ mới được ra. Nếu mà không đúng độ là không được ra. Có nghĩa là sau khi mình nấu xong mình cho vô đây để mình cho nó nóng rồi mình mới thông vô máy được. Chứ không phải để đưa để mình trộn, không phải là trộn gia vị đâu phải đây. Nhưng mà ở đây để cho nó xong hết rồi. Khi nấu nó là xong hết rồi. Xong hết rồi. Vô đây cho đây để mình cho đủ độ nóng để mình vô bao. Cái độ nóng này để nó giết tất cả những cái bacteria, vi trùng đâu đó, đúng không? Đây là gà nè, để nấu á. Để nấu phở gà. Wow. Bữa nay là nấu phở gà, hồi nãy là phở bò. Tối nay nấu phở gà. Ui cha. Mà nấu là giống như nấu ở nhà này là hầm bây giờ cho tới sáng 6 giờ sáng ngày hôm sau. Tất nhiên là mười mấy tiếng. Khoảng 16 tiếng, 18 tiếng. Dạ, thử là cái của mình nấu giống như là ở nhà mình phải hầm qua đêm vậy đó. Thử là nó ngon. Nhưng mà nếu mà nấu ở nhà thì mình phải có củ hành, củ gừng này nọ. Xong rồi mình nấu xong rồi ngày mai đó mình mới bỏ hành rồi vô thêm. Như vậy gà này nấu xong nè thì xương gà,
Dục luôn. Dục luôn. Dục bỏ luôn. Thì bỏ luôn, đâu có xài đâu. Thịt không à? Đâu có xài đâu. Chắc mình nóng lóc thịt ra để mình làm chả giò hay gì đó để mình bỏ xương vô mình làm. Không có làm giống vậy. Bỏ luôn, tại nó rụt ra hết rồi. 10 mấy tiếng là nó rụt rồi. Chừng nào anh về đây lấy này ra nhậu thì ok. Ổn quá ha. Nấu 10 mấy tiếng xong tất cả những gà, xương, da đồ rụt hết. Dục. Trời, bên kia người ta nấu xương không, người ta mới dục, còn thịt gà này người ta lóc ra người ta làm cái khác chứ. Tại vì nó rụt hết trơn rồi, ăn đâu được nữa đâu. Thử mình Nói giỡn gì với cái tiền mà lóc ra là nó còn mắc hơn là cái tiền mình để bỏ nguyên mình nấu, đúng không? Đúng không? Chỉ là mà mình lấy ra rồi nếu mình xài nó phải lóc sợ xương nữa. Nó xương lẫn lộn trọng á. Thứ hai là có thịt, có xương, có này có nọ rồi mình nấu luôn thì nó ngọt nước hơn. Đúng rồi. Với nấu lâu là nhờ cái là nấu lâu. Nấu tới 16 17 tiếng rồi. Nó ra hết tất cả những cái chất ngọt hết. Là rụt hết trơn luôn. Xương bò cũng vậy luôn. Xương bò cũng vậy luôn. Bò là bỏ nguyên bò vô nấu. Bỏ nguyên cái bò, nguyên cái đầu bò. Xương bò và nấu xương bò. Bên kia là gừng hả? Gừng á. Thành thử mình nấu này nó ngon là mình nấu giống như ở nhà vậy đó. Gừng nè. Nấu phở phải có gừng, có hành ha. Thì gừng nướng lên đàng hoàng luôn. Đó, nướng lên xong rồi có người xắt nhuyễn ra. Thành ra cái nước cốt nó y như ở nhà luôn. Y như ở nhà luôn. Mà mình nấu lâu hơn. Đó, giống như thấy bây giờ là bỏ vô nấu là cho tới 6 giờ sáng ngày hôm sau á. Các bạn biết không, nhà máy Mamala Kitchen này đó là không phải chỉ làm đồ ăn Việt Nam không, mà còn làm những cái sauce cho những nhà hàng của Mexico, của Mỹ nữa. Đó. Đây là một cái section để mình làm cái salsa sauce để mình dip vô cái tortilla mình ăn. Có nghĩa là ở đây mình không phải là mình chỉ sản xuất cho cái thương hiệu của mình không, mà mình gia công sản xuất cho những cái nhà hàng họ đặt hàng mình làm luôn. Khô pack. Thay vì người ta sợ là thí dụ như anh có nhà hàng nhiều quá mà mỗi chỗ mỗi làm nó không có điều, nó không consistent, mình thử ra nó giao một chỗ để cho mình làm. Rồi đó họ mới là mua lại họ cái đó kêu bằng khô pack. Nhưng mà ví dụ như cái salsa sauce này nè, nó là một cái sauce của người Mễ, mà mình là người Việt Nam mình làm thì có đúng giống vậy không? Tại vì người ta phải cho mình cái công thức, mình phải ký một cái giấy tờ là không được tự ý mình làm, mình phải theo của họ. Cái này đó làm vịt quay hả? Vịt quay cho nhà hàng của mình hả? Cho nhà hàng mình bán cho casino, những nhà hàng nào người ta muốn mua vịt quay á thì mình bán cho người ta, mình làm xong mình frozen sống. Wow. Có nghĩa là mình làm xong mình bỏ, mình đông đá luôn. Rồi họ mua về, họ bỏ vô oven hoặc bỏ vô lò quay, họ bán cho nhà hàng. Cái vậy nó mới đều. Giống như xúc xích vậy ha. Đặng vậy mình mới cuốn được, anh biết không? Nhà máy thực phẩm Mamala hay là bếp của Mamala đó không phải là chỉ làm phở không nha, làm nhiều món quá nè, chả giò chay nữa nè. Đây là chả giò, cái department chả giò. Chả giò. Dạ, để cuốn chả giò. Ủa sao mình mướn mấy sư cô làm không vậy? Không có sư thầy. Cái này nó cho mấy nhân viên để làm cuốn chả giò thì ở đây như người Mễ không à, đúng không? Thường là người Mễ. Cũng có người Việt. Cũng có người Việt. Nhưng mà thấy ở đây thường là mấy người này là mấy người Mễ nhiều hơn đúng không? Người Mễ nhiều hơn. Người Mễ họ biết cuốn chả giò của Việt Nam mình không? Phải tập. Phải tập. Mới vô cũng không điều, nhưng mà sau đó là phải tập họ. Nhưng mà nếu họ cuốn chả giò của Việt Nam mình nó ra cái mùi sao xà không? Cái này đó là cũng khô phát á. Anh có nhiều nhà hàng, anh muốn anh làm gì kêu em làm đó cho anh. Chứ không phải là mình làm để mình bỏ vô hộp mình bán ra ngoài giống như cái đó là kia. cái loại khác nữa. Và cái này đó là mình làm cho một cái chuỗi nhà hàng. Một chuỗi nhà hàng. Họ đặt, họ gửi, họ đặt mình làm xong, mình gửi đến họ phân phối tất cả một chuỗi nhà hàng của họ. Hay quá. Giống như thay vì nếu mà họ có cái bếp chính đó thì họ tự họ làm, còn họ không có bếp thì họ đưa công thức đưa đồ cho mình làm. Nhưng mà mình phải làm phải đạt cái chuẩn họ đúng không? Đúng rồi, ví dụ từ kích thước cho tới gia vị là phải tới trọng lượng cho tới cả mọi thứ phải làm hết. Một cái quá trình nó cũng cả năm trời mới được, mới có được cái thao giống vậy. Hiểu không? Nó phải cả năm trời á. Tại vì nó phải thử lui. Dữ vậy thường một cái món này ta thử nhiều lắm, 1 tháng là đủ rồi. Tại vì nó nhà hàng nó đông lắm anh biết không? Thử là nó nhiều nhà hàng á, nó phải có sếp đồ thử nữa chứ không phải là. Với lại nhiều khi không phải là nó chỉ nhờ một cái chỗ mình làm không, mà nhờ 4-5 chỗ cùng lúc, phải không? Nó đem về nó thử coi chỗ nào tốt nó mới.
good quá, good quá. Cái này là chuyên môn cho nhà hàng chứ không có chợ. Là cái này giống như mà anh làm ra để là thành cắt miếng để làm cho bò xào. Đấy, từ những nhà hàng Tàu á, ví dụ như nhà hàng em, nhà hàng Kim Sơn, hoặc là có một số nhà hàng ở tiểu bang khác, họ có nhà hàng, họ có nhiều nhà hàng nữa, nhưng mà họ không muốn làm nên là họ mua cái này của mình, anh thấy không? Cái này là tự họ mua làm sao? Họ mua là mua nguyên miếng vậy hả? Hay là họ về cắt làm xong ra hết thành đống thùng, họ về thì cho xả đá ra thôi, rồi là bắt đầu họ xào, gia vị rồi hết rồi, hay quá. xong rồi mới bỏ vô đây ướp. Nó cắt ra từng chút một cái đây, đó, bỏ vô đây ướp xong rồi nó mới cắt nhỏ ra, cắt nhỏ ra, cắt nhỏ vô đây rồi mới đổ vô ướp. Nó cắt nhỏ ra giống vậy nè. Thành ra có một cái kitchen như vậy, có một cái bếp như vậy đó ha, có một cái nhà máy bếp như vậy đó, thì mình không phải là chỉ sản xuất những cái đồ frozen hoặc là những cái đồ mà ra thành phẩm không, mà kể cả sản xuất những cái loại thịt ướp sẵn cho tất cả những nhà hàng luôn. Dạ. Hay không? Thành thử ra là không phải là đồ cho chợ mà là đồ cho nhà hàng. Giống như là mình bán cho những cái món này, mình bán cho nhà hàng Kim Sơn ở Houston, rồi có một số nhà hàng ở Arizona, rồi casino ở Lake Charles, ở New Orleans đó. Họ mua cái này, cái nhà hàng Á Đông ở trong casino á, họ không muốn mua thịt sống về, họ xắt ra họ ướp, họ mua của mình về, bắt đầu cái họ xào cái rau củ quả hoặc là xào gì đó. Họ mua nhiều sản phẩm của mình lắm, giống như nước phở, chả giò, bò xào, là bò gà xào vậy đó, rồi xong họ về là bếp họ làm rồi ra món thôi. Kể cả thí dụ một cái nhà hàng Mỹ mà ở trong casino có người Việt Nam vô chơi đông quá, họ muốn bán phở Việt Nam mình thì họ mua cái nước cốt phở mình về, bắt đầu họ pha chung với nước ra nồi nước lèo. Đúng rồi, đúng công thức luôn, ăn y Việt Nam luôn. Đó, họ không cần làm gì hết trơn, tại giống như cái nồi bịch phở hồi nãy đó là cho chợ, mình có một loại bự hơn là cho nhà hàng, làm hầu hết là casino nó xài cái đó đó, hoặc là nhà hàng thì là họ về họ chỉ xả đá ra, họ thêm nước lạnh vô là thành nồi phở. Thành ra nhiều khi mình đi vô những cái chỗ đó thì mình nói ôi sao mấy người Mỹ thì nấu phở ngon quá, mà thiệt ra là không phải là tụi nó nấu, mà là của mình không. Thì có một số thì giờ mình cũng đang ráng kiếm thêm account để cho những casino là tránh. Nhưng mà nếu mà như vậy đó, mình làm những cái sản phẩm như vậy nè thì nó có ví dụ như là có FDA hoặc là USDA nãy đó. USDA. USDA là về protein, là về cái gì mà về thịt là USDA. Cái gì về seafood vegetable là có FDA. USDA, United States Department of Agriculture. Ví dụ mình nhìn tất cả những ví dụ như là cái bao thịt bò nào đi thì nó sẽ có chữ USDA chứng nhận nó, đúng không? Khi anh mua đó, ông thấy không? Nó có chữ là USDA inspected. Thành thử ra khi anh mua một cái sản phẩm gì đó mà để tự anh làm lại đó, nó phải có chứng nhận từ cái nguồn gốc USDA nè, đây nè, để thùng ngoài nè, US nè, inspected nè. Anh thấy không? Thành thử ra là khi anh xài cái gì trong này á mà về thịt á là anh phải mua từ nguồn gốc của nó có cái USDA. Chứ anh không thể ra chợ anh mua về anh đem vô được. Có nghĩa là mình phải mua sau khi USDA họ inspect. Đúng vậy. Thịt này là an toàn xong hết. Đúng rồi. Thì mình mới được đem về bán. Chứ mình không được đến trại mình mua con bò mình mổ mình đem về bán. Không được. Rồi khi anh làm ra xong đó, anh mua này về anh làm ra nồi phở á, bịch phở, anh có cái USDA riêng của anh mới đóng mộc vô đó. Là cái số của anh. Nó là số đi theo anh là suốt cái đời luôn á. Anh thấy không? Là khi người ta nhìn vô đó là người ta biết cái đó là nó có inspected. Nhưng mà thí dụ vậy đi, theo đúng luật nó là như vậy, nhưng mà thí dụ mình ở trong cái hãng mình lớn quá vậy nè, rồi mình mua về ở đây là có USDA, rồi mình mua về ở bên kia là cái hãng farm bò đem chở mình bò riêng không cần USDA thì làm sao nó biết được? Thứ nhất là ở đây em có hai đứa QA, Quality Assurance. Ok. Là nó sẽ đi vòng nó check. Là cái thứ nhất. Mà cái đó là người của mình mướn. Nó phải làm giấy tờ. Mua hàng từ đâu vô. Mỗi ngày anh mua hàng từ đâu vô, hãng nào. Anh thấy nó có cái lot number nữa nè. Anh hiểu không? Là mỗi cái thùng nó có cái lot number, rồi là sản xuất của cái hãng đem lại, là mình phải ghi vô đó mình mua ở đâu. Rồi xong rồi đó, lỡ có chuyện gì đó nó mới truy ra cái lot này của hãng này ở đây nè, nó có đầy đủ hết trơn, anh thấy không? Thứ nhất là cái đó, mà thứ nhì đó là mình không có muốn mạo hiểm để mình làm cái chuyện đó. Tại vì khi mình làm cái chuyện đó đó, mặc dù cho nó rẻ hơn đi,
nhưng mà nó là một cái mạo hiểm mà anh có thể đóng cửa. Coi như lỡ mà nó bắt được là đóng cửa nguyên Coi cái như, này luôn. đóng cửa luôn, làm tiếng tăm cũng mất mà đóng cửa bị phạt nữa. Tất cả hợp đồng mất hết luôn. À, Thành ra mình phải tự mình buộc mình buộc mình làm phải cho thiệt đúng. mình phải bảo vệ cho mình. Mà bảo vệ bằng cách nào là mình phải làm theo đúng luật. Có nghĩa mà không là phải là mình người chủ mình muốn làm cho đúng luật là dễ, mình phải mướn 2 đứa để nó suốt ngày nó đi để canh coi mua đồ giờ có đúng không? Rồi. Mày mua chỗ này nó là đi nó đo độ lạnh, nó đi nó đo về facility, nó thấy chỗ nào không đúng, nó thấy chỗ nào bị hư bị dơ là nó mỗi ngày nó phải làm cái report. Hoặc là nãy mình thấy có cái chú gì đó, ông đi ông cầm cái súng ông bắn cho cái bịch có đụng độ hay không, là phải ghi xuống đó. ông đi ông canh là phải ghi xuống á, là tại vì cái nhiệt độ nó phở nó ra đó là phải ghi xuống. Thì nó sáng USDA lợi đó là họ coi cái report trước con ngày hôm qua mình làm cái gì, hay quá, coi nó đúng hay không. Mình mà ghi trật á là không được, mà mình cũng không muốn ghi trật, tại vì khi mình ghi trật á mình coi như nói Việt Nam mình kêu ăn gian á, ghi đại chứ làm gì chứ mệt. Nhưng mà khi người ta ra chợ mà người ta ăn ta bệnh á là mình chết. Mình thử là tự động mình phải làm thôi. Còn của anh này để mình làm gì, nó phở hả? Làm sốt á, với phở. Sốt xáo xa với phở nữa. Bởi vậy cũng nhiều công giai đoạn lắm đúng không? Nhiều công chuyện làm. Cái này đang chuẩn bị làm chả giò cho Việt Nam mình nè. Đây là bún tàu, nấm mèo, củ hành. Rồi thí dụ mình trộn thêm thịt gà, thịt heo rồi vô đúng không? Đúng rồi. Cà rốt rồi vô thí dụ vậy. Cái đó là cái này là chả giò của Việt Nam mình đó. Nhìn mình tưởng là mình vô một cái kho hàng Costco hay gì đó để mình mua đồ về mình ăn, nhưng mà không phải. Đây là cái kho chứa những cái gia vị để chuẩn bị đem vô trong kia để mà chế biến ra thức ăn thôi. Nó bự như vậy nè, đó. Nhiều vậy đó. 3-4 hàng luôn kìa. Quá trời quá đất. Nước tương nè. Kikkoman. Không, cái máy này mới nè. Cái máy này là cái máy lột hành. Nói chứ thiệt ra cái quạt đây là hành nè, hành mua về á, mình thổi cho nó khô á, thổi cho nó khô tất cả hơi ẩm ở đây để mình để được lâu đừng bị mốc, chứ không phải cái máy lột hành mới nhìn tưởng máy lột hành. Đây là cái shipping area, bởi vì ở sau lưng của Vân Sơn nó là một cái kho hàng, kho lạnh, kho là hàng lạnh, kho đông đá nha. Tất cả những cái thí dụ như từ nước phở cho tới tất cả những hàng thành phẩm từ ở trong kia ra đó là thảy vô đây đông đá ha, vô kho lạnh trong đây để chờ những cái xe đến người ta pick up. Đây là một cái hãng được mang tên là Golden Food Service, một cái wholesaler của tất cả những cái sản phẩm thành phẩm mà để bán vào trong tất cả nhà hàng hoặc những chợ đó. Thì nhà máy của mình sản xuất ra xong bán wholesale cho những cái hãng như thế này và họ phân phối lẻ lại cho nhà hàng. Cái hãng này nó có khác với cái hãng kia không? Cũng là giống em nha anh. Cái nhiệm vụ của nó giống vậy. Nhưng mà thí dụ như những cái hãng kia thì nó bỏ cho một số nhà hàng của Mỹ, những hãng này thì bỏ cho nhà hàng châu Á, nghĩa là nhà hàng nó khác nhau, nó không giống như trong Việt Nam mình có nhiều cái wholesaler thì đây là một trong những cái hãng mà nó lớn mà nó thường nó chia cái vùng nó ra hết rồi. Tự bản thân mấy người đó họ có cái cách riêng của họ. Thì đại khái này cũng giống như là Cisco đúng không? Đúng. Nhưng mà nhỏ hơn Cisco chút xíu. Hay quá. Nhưng mà không phải là nhỏ lắm cái này cũng big. Big company. Thấy cái xe nó bự mà, thấy cái hiệu nó bự mà. Nó nhỏ đâu. Oh man. Kho lạnh. Nè. Đông đá hết nè, đây là đông đá nè. Úi da lạnh lắm. Rất là lạnh luôn. Đây là cái kho lạnh, đây là cái kho mà để giữ tất cả những cái hàng thành phẩm á, mình bỏ vô đây lúc nào cũng đông đá. Mình vô đây, nếu mình vô đây mình đứng thì khoảng bao nhiêu lâu thì mình đông đá? Vô đây em chịu 15 phút không? 15 không nổi đâu, 15 phút không nổi. Anh phải cỡ này chợ nổi ha. Rất là dày giống như các em. Đứng đây chịu không nổi nè, rất lạnh luôn. Cái này là trừ 10 độ mà. Ok. Ví dụ như tụi em bán lên Hồng Phát ở trên cái này là Hồng Phát Portland, Oregon. Tụi em đưa hàng đưa tới trên đó luôn. Chợ Hồng Phát. Cái này chợ Hồng Phát. Chợ này tôi quen nè. Phải không? Ok, good. Ok. Tại biết sao cái chợ này đó là không phải là chỉ bán những đồ chợ không, mà hồi xưa là bán băng CD đồ đĩa đồ nữa, là chợ này chợ Hồng Phát. Hồi xưa cũng là một những đại lý của anh. Vậy hả?
khách hàng là muốn làm một cái món gì mới hay cái gì đó thì họ đưa, mặc dù họ có đưa công thức cho mình nhưng mà mình phải có cái chỗ để thử thì chứ không phải mình lại cái chỗ sản xuất mình làm. Dạ, thì đây là cái test kitchen. Test kitchen. Dạ, tụi em phải test hết, test nhiều lần. Cái này làm Mamala Test Kitchen. Dạ, dạ. Ok, có nghĩa là mỗi lần làm cái món gì đó là phải gọi mẹ đến đây. Đó. Mẹ phải coi công thức này đúng không? Ăn được ngon không? Ngày hôm nay ra mỗi lần hôm một nay cái batch của tụi em làm thí dụ là 10.400 cuốn chả giò thì là phải cần bao nhiêu thịt, bao nhiêu những cái túi gia vị gì, bao nhiêu rau cải thì nó sẽ gom lại hết thì đúng theo một công thức đó thì mới bỏ vào máy, mới là làm cho nó đều lại rồi xong rồi mới được cúng. Như vậy nên ngày hôm nay là 10.400 cuốn chả giò ngày hôm nay với 10.400 cuốn chả giò của tuần sau nữa thì nó y chang như nhau, nó không khác gì. Dạ, thưa vâng. 9 giờ cái này nó mới được kêu đó. Là mình phải cân đong đo đếm chính xác từng ao một. Tới cái cân cần cũng phải đo lường, nhiều khi cân cũng sai. Thành ra phải có những cái để đo hàng ngày và phải rắc cọt xuống và ký tên xuống là đã thử cái cân chuẩn rồi mới được cân. Dạ thưa bạn, cho nó đến độ giống vậy đó, chứ không phải là mình nghĩ cái cân 1-2 tháng trên luật á là phải có giấy tờ chứng minh là cái cân này nó chuẩn, nó không có được sai. Tại vì sai á, đối với ending user là cái người consumer, cái người mà tiêu thụ cuối cùng á, mình làm trật có nghĩa là mình ăn gian. Tại vì chính phủ không có cho phép mình làm cái đó. Chính phủ bắt mình đi vào những cái đó, thành ra cái tốt của chính phủ nhưng mà thật sự cũng là cái tốt của mình là mình làm chuẩn lại hết. Dạ. Đúng rồi. Nhờ cái luật mà mình bắt buộc mình đi đúng đường luôn. Dạ. Thành ra các bạn thấy không, để mà có một cái sản phẩm mà có thể đưa ra thị trường được mà đúng tất cả những tiêu chuẩn của Mỹ nha, của Mỹ họ đưa ra từ USDA cho tới tất cả những cái FDA ha, thì mình phải có những cái chuẩn mực nó rất là chi li, nhỏ xíu và cần phải đúng exactly như vậy thì nó mới ra một sản phẩm tốt và đạt cái tiêu chuẩn để mà mình bán cho thị trường của Mỹ, chứ không phải là mình muốn bán như thế nào mình bán phải làm thế nào làm đó. Thành ra nãy các bạn coi đó là phía sau cái khu vực shipping đó là xe ra vô liên tục để nhận hàng, để đưa về tất cả những cái đại lý lẻ. Thành ra rất là tự hào luôn là đây là một cái công ty được gọi là Mamala Kitchen, là của người Việt Nam chúng ta, nhưng không phải là chỉ sản xuất hàng cho nhà hàng Việt Nam không, cho chợ Việt Nam không, mà làm vào những cái thị trường của người Mễ, của người Mỹ luôn. Các bạn vừa cùng với là Vân Sơn với lại Tấn và Trí chúng ta đi tham quan một vòng ở dưới khu sản xuất và kho chứa cũng như là cái nơi shipping của Mamala Kitchen ha. Rất là đã, rất là quy mô đúng không? Bắt đầu mấy anh em vô đây mới định thần lại và bây giờ mới thật sự là hỏi những cái sản phẩm mà của công ty mình sản xuất đó là nếu mà để bán ra thị trường của Việt Nam đó thì mình có bao nhiêu sản phẩm tất cả? Dạ thưa quý quý khán giả, thì giống như để trả lời Thương Sơn đó là thì là mình có phở và chả giò. Phở, chả giò. Mà trong phở đó mình có 3 loại phở gà, phở bò và bún bò Huế, và tương lai trong vòng khoảng tháng nữa là sẽ có phở chay. Có nghĩa là mình sẽ có phở chay, phở bò, phở gà và bún bò Huế. Bún bò Huế là bốn loại mà có nước đúng không? Ok, súp. Và chả giò đó thì mình cũng có là chả giò thịt heo, chả giò tôm heo và chả giò chay. Tuy nhiên chả giò thì nó có 2 loại chả giò. Một cái chả giò giống như quý vị thấy đây đó là chả giò này là chưa chiên. Thì là mà một hộp nó khoảng 20 cuốn. Thì khi nhà có party mà nhà ăn cuối tuần đó thì về chiên nó ở nhà chiên ở nhà. Tuy nhiên thì mình cũng có cái chả giò mà nó chiên rồi. Đây là một cái sản phẩm mới cũng được vài tháng nay của Mamala Kitchen. Đây là cái mới nhất. Những sản phẩm mới nhất là chiên rồi kia, mình dễ chỉ cần là lấy ra thôi, lấy ra air fry. Air fry, ok. Air fry, ok. Nó đã chiên rồi thì mình chỉ cần bỏ vô air fry chứ không cần phải tốn dầu không gì hết. Thì nó đây là một cái pack nó giống vậy. Nó đã chiên rồi luôn. Khoảng được chục cuốn. Chục cuốn. Thì khi tối thí dụ anh Sơn muốn coi cho chương trình của Dân Sơn thì chỉ ngồi ở nhà mình có một mình thôi, 2 vợ chồng đi, thí dụ là con mình coi đi, thèm chả giò thì lấy 2 cuốn 3 cuốn gì cũng được, bỏ vô trong air fry khoảng 15 phút là xong có ăn. Ok. Có nghĩa là mình mua cái sản phẩm này
thì mình được tặng một cái máy air fry để mình chiên. Chứ lỡ nhà đi, giờ thí dụ đi, bây giờ đặt trường hợp là lỡ nhà người nào không có air fry thì mình có thể dùng cách nào để mình ăn cái này? Oven. Cái conventional oven, Nướng. cái oven bình thường Conventional mọi nhà oven. gia đình Mỹ có. Và cái sản phẩm air fry hiện giờ thì Là thật rất là sự hot, quá là hot, với quá lại là popular quá rồi, nó rẻ, quá rẻ popular quá nữa. và thành ra gần như là ai cũng có được hết. Nếu mà the best choice nó mình bỏ vô air fry thì ăn sẽ rất là ngon. Tại vì mình xài ít, mình xài có 5-7 cuốn thì thành ra nó tiện, nó tiện hơn cho cái oven thì nó bự quá ở nhà Đúng mình. rồi, oven nó bự quá. Hoặc là ví dụ mình ở nhà mình có mấy cái lò oven Đúng, nhỏ nướng bánh mì rồi đó, để nướng bánh mì đó, giống đúng nhau, không? dạ, Y dạ. chang phải không? Dạ. Có nghĩa là air fry là tốt hơn. air fry là nó nhanh, nó gọn, nó giòn, nó tốt hơn, đúng Dạ, không? đúng. Vì sao bán này tặng cái air fry cho người ta? Tại cái air fry giờ cũng rẻ lắm, 60-70 đồng, nhiều khi 80 đồng. 5 triệu đồng, 6 triệu đồng hả? Không, mà thiệt sự đó, cái đó dùng rất là tốt sức khỏe luôn, phải không? Mình không có dầu. Nó không có dầu, nó Dạ. chiên mà không cần dầu. Dạ. Chiên bằng air, rất tốt. Thực sự mà nói đó là lần đầu tiên bước vào trong cái hãng của người Việt Nam chúng ta sản xuất thực phẩm. Vân Sơn biết là có nhiều hãng Việt Nam lắm, nhưng mà trong cái chuyến đi của Vân Sơn ghé Houston á, thì ghé mấy anh em ở đây, hồi xưa là nhà hàng Kim Sơn nha. Bây giờ bên nhà hàng Kim Sơn có mở ra một cái Mamala Kitchen là để sản xuất những cái sản phẩm như thế này đến tận tay của tất cả mà khách hàng Việt Nam chúng ta ở khắp mọi nơi trong nước Mỹ. Hiện tại trong nước Mỹ thôi, chưa ra ngoài được phải không? Dạ. Ok. Hiện tại thì tất cả những người Việt Nam trên nước Mỹ thì có thể dùng được những sản phẩm như thế này. Hồi xưa đó thì muốn ăn những sản phẩm của nhà hàng Kim Sơn phải đến với Houston thôi. Bây giờ chúng ta ở California này, chúng ta ở bất cứ tiểu bang nào trên nước Mỹ, chúng ta đều có thể được ăn những cái sản phẩm mà của một nhà hàng nổi tiếng tại Houston. Nhà hàng Việt Nam chúng ta nổi tiếng tại Houston, đó là nhà hàng Kim Sơn. Và sắp tới đây mình có làm những cái sản phẩm gì mới nữa không? Dạ. Thì tương lai gần, rất là gần, có thể nói là khoảng 2 tháng đổ lại, thì tụi em sẽ có ra cái bô. Thì trong đó là có bánh phở, nước phở và thịt bò, hành lá, hành tím, về đổ nước vô. This is frozen, trong cái tô frozen, đổ nước vô microwave khoảng 5-6 phút là có thành tô phở. Mà có thịt luôn, có thịt, có giá, có rau luôn. Có thịt, có hành lá, có hành tím thôi chứ không có giá. Thử rồi không được. Thử là không được. Thử rồi không được, tại vì giá để nó bị hôi, nó bị chín á. Cái bezel chín cũng muốn để vô mà để vô cũng không được. Thì nó bị đen rồi, nó ra cái mùi nó không còn chuẩn nữa. Thành ra phải giống như nó chín rồi đó, đâm đá thì nó sẽ bị chín. Thành nó bị cháy đanh. Thành ra nó cũng tụi em cũng cố gắng hết sức để đưa lại những cái gia vị thật ngon cho khách hàng. Nhưng trong cái ngành sản xuất đó có những cái giới hạn, tụi em không thể đi hơn được. Hiện tại những sản phẩm của mình đang phân phối trong những cái chợ nào? Ở đây á, thì Houston thì là những chợ ở Houston, Hồng Kông, Việt Hoa, hoặc là chợ Cà Mau gì đại khái là có đầy đủ hết. Còn ở Cali, Nam Cali đó thì là có hầu hết là 20 mấy chợ ở Nam Cali đều có hết. Ở Los giống như là ABC rồi Thuận Phát rồi đại khái là ở Nam Cali. Còn Bắc Cali á, thì là cũng có 4-5 chợ trên Maxim rồi đại khái là có Bắc Cali cũng có luôn. Rồi trên đi lên miền Seattle, Portland thì ở Portland thì có chợ Hồng Phát. Ở Seattle thì có chợ Việt Hoa. Dạ. Thì rồi bên ở Dallas cũng có, rồi bên East Coast cũng có. Là Philadelphia, Minnesota cũng coi như là hầu như tất cả những cái nơi mà có cộng đồng Việt Nam mà nhiều đó, có chợ Việt Nam đó, Dạ. là hầu như là mình có sản phẩm của mình tới nơi rồi. Các bạn nào mà đi vào trong chợ đó, lúc trước đây thật sự mà nói, Vân Sơn có đi vào trong chợ, Vân Sơn có thấy sản phẩm như thế này mà Vân Sơn không có tưởng tượng được là nó làm như thế nào ha. Thật sự đó, sau khi đến đây và nghiên cứu mà thấy được đó là những cái sản phẩm này nè, tuy nó đông lạnh nhưng mà nó gần giống như là tươi vậy đó. Thí dụ như là cái phở nó rất hay, cái phở từ xưa tới giờ đó thì Vân Sơn chỉ thấy được là có nhiều người ta làm cái nước phở đó, nước cốt phở này làm trong lon thôi, chứ không có thấy làm trong bịch như thế này. Ở đâu cái idea ở đâu mà lại mình có được một cái ý tưởng là mình làm nước cốt phở xong xuôi mình frozen và mình đem đến chợ như thế này? Thì từ lúc mà ở nhà hàng có nhiều nhà hàng rồi nấu phở không có điều,
Thấy không? Thí dụ như là nhà hàng Kim Sơn ở downtown thì ngon ha, nhà hàng Kim Sơn ở Sugarland thì nó lại không ngon, đó, đúng không? Thử ra là mình mới có Tấn mấy anh em mới có cái ý kiến là ý tưởng là sẽ tạo một cái chỗ kia bằng cái commissary kitchen, tất nhiên là nấu tập trung lại rồi đi để phân phối cho mỗi nhà hàng thì nó sẽ điều hơn. Thì từ đó mình mới thấy ra tại sao mình làm được mà nó ngon, nó tiện, mà nó lại tốt cho, nếu như là không có chất bảo quản gì hết, tại mình đâu có bỏ bảo quản gì đâu. Thành thử ra là tại sao mình không quảng bá, không đem ra cho thị trường người Việt mình để người ta tiêu thụ, để người ta dùng, mà nó rất là tiện lợi cho mọi người. Thật ra đó, những cái chả giò mà đông lạnh như thế này, hay là những cái phở mà bán để mà ăn ở ngoài chợ đó, thì hầu như có rất là nhiều thương hiệu, chứ không phải là chỉ có anh em mình có, hoặc là chỉ có Mamala Kitchen có. Nếu như Trí hay Tấn muốn giới thiệu cái sản phẩm của mình đến với lại tất cả những người Việt Nam ở khắp mọi nơi, tại sao nên dùng cái sản phẩm của mình? Thứ nhất, hãng Mamala Kitchen là một hãng có USDA inspect every day. Ok. Mỗi ngày 6 giờ sáng là có người inspector tới đây. Cái văn phòng anh chỉ anh đó là văn phòng của USDA inspector ngồi trong đó. Thì là mỗi 6 giờ sáng là họ tới đây để đi một vòng, make sure trước đó là về cái vệ sinh trước, coi nó có bị dơ dái gì không. Xong rồi trong thời gian mà còn lại trong ngày đó thì họ sẽ đi vòng vòng để check coi mình làm có đúng cái tiêu chuẩn hay không. Thí dụ như nãy em có show anh đó là mình mua thịt bò để mình nấu phở, mình mua thịt bò để mình làm thịt bò xào, hoặc mua thịt gà để làm làm món phở gà, thì coi họ muốn check coi cái sản phẩm, cái thịt production mà mình mua đó để mình nấu đó có phải có được USDA inspected không. Thành thử ra là một trong cái tốt đó là tại sao phải dùng Mamala là mình là một nơi sản xuất mà có được chứng nhận của USDA, có nghĩa là rất đây là an toàn vệ sinh, có nghĩa là đây là một cái sản phẩm đạt an toàn vệ sinh thực phẩm theo tiêu chuẩn của nước Mỹ. Đúng vậy, đúng không? Thì giống như thịt thà của những cái protein của tụi em mua vào, tụi em là USDA, nhưng mà tụi em phải mua cái protein đó cũng phải từ một cái USDA, chứ tụi em không thể ra chợ Việt Nam tụi em mua về là illegal. Hoặc là mình vô cái farm của Mỹ mình mua nguyên con bò về mình làm được không? Nó cũng USDA mà. Nó bên kia đó, cái thịt bò rất là quan trọng, nó tới bao nhiêu tuổi, cái chỗ nào cổ nó có những cái chỗ nguy hiểm. Nói chứ khi mà người ta xả thịt con bò ra đó, người ta mới chứng nhận là thịt bò như thế này kia. USDA có những cái letter phải là guarantee của các hãng mà người ta phải, thì inspector của tụi em á là tụi em phải có hồ sơ, lúc nào cũng phải có nằm đó hết. Đúng rồi. Và update. Sáng nay Văn Sơn nói luôn là nói chung là nó vậy, anh thấy cái hộp bình thường phải không? Anh nghĩ là về Việt Nam làm được phải không? Rẻ phải không? Quá đúng rẻ rồi, luôn. đúng rồi. Nhưng không được. Ngay cả cái hộp nó không đụng gì tới đồ ăn hết. Ngay cả cái bao ni lông này thì bao ni lông đụng đồ ăn, nhưng mà cái hộp không đụng đồ ăn. Anh phải có giấy chứng nhận của cái hãng này, cái hãng giấy này là food grade, là nó là được bảo đảm là an toàn cho thực phẩm, với là thực phẩm. Chứ không phải là mình in đâu mình in làm đâu làm. Cái hộp cho đẹp quá, sao không về Việt Nam in cho nó rẻ, chắc chắn là rẻ hơn, nhưng mà đem qua đây là chết liền, fail liền. Đi dập bỏ, đi dập bỏ, dập bỏ. Chứ cách đâu cho anh. Đúng rồi, đúng rồi. Kho có cái là anh chết. Guarantee. Nó phải mỗi hãng nó phải có cái letter of guarantee, nó mỗi năm renew là phải chứng nhận cái này nó làm xuất xứ từ đâu, material và nó an toàn cho thực phẩm, nó safe cho food. Ok. Còn trở ngược lại, hồi nãy anh hỏi là khoan để hỏi, để nói cái này nè. Đó, thành ra lý do thứ nhất tại sao các bạn dùng Mamala Kitchen là nó là an toàn thực phẩm mà đúng chuẩn của Mỹ đàng hoàng, từ ở trong cái thực phẩm cho tới cái bao bì luôn chứ không phải là chỉ có thực phẩm không đó. Thành ra đó là lý do đầu tiên tại sao dùng Mamala. Ok, cho anh biết lý do thứ hai. Thứ nhì là tại sao nói là tại sao không làm trong lon, hoặc là nó tại Mamala product là không có chất bảo quản. Tại vì nó kêu bằng preservative, tụi em không có bỏ chất preservative gì hết. Đó là lý do nấu giống như ở nhà hàng vậy đó. Thành ra phải giữ qua một cái hình thức khác thì cái phẩm nó mới được ngon. Giống như là ở nhà hàng á, thường mình cuốn chả giò thì đâu phải mình cuốn 100 cuốn mà mình cuốn cả ngàn cuốn, mà một ngày đó mình bán khoảng chừng 500-700 cuốn thôi.
còn 500 cuốn lại thì cũng đông lạnh y chang vậy, đúng không? Y chang vậy. Coi như là cái này là hàng này là nếu mà các bạn ăn cái này là giống như là mình đem từ ở nhà hàng Kim Sơn về, mình chiên lên mình ăn y chang vậy thôi, chứ không có khác cái gì hết trơn á. Thì tại sao phải bay vé máy bay qua Houston làm gì? Đó. Ở chợ mình mua, mình vô chợ mình kiếm Mamala Kitchen là mình ăn đồ ăn Kim Sơn rồi, đúng không? Đâu cần bay gì. Cũng giống như là cái phở tụi em nấu như hồi nãy chắc anh có thấy trong cái nồi phở tụi em nấu hoàn toàn là xương bò 100%. Tụi em không có những cái mặt hàng khác thì có những cái về quý vị khách hàng phải nấu cái nồi xương bò thành nước thành ra nó tiện hơn nhiều lần, rất là không có cái mắc công cho khách hàng. Cái này là giống như quý vị chỉ đem về trong vòng chỉ có 1 tiếng thôi, nửa tiếng thôi là chỉ đã có một nồi phở bây giờ lát ngay liền. Anh đem về nhà anh về anh mời bạn bè lại anh thử, anh nói giờ tiếp sau có nồi phở ra không ai tin đâu. Cái này nó quá hay nè quý vị. Thực ra nó hồi trước giờ đó là các bạn và quý vị đã nếu mà từng xem những cái clip của Vân Sơn á, thì các bạn đã thấy là Vân Sơn nấu phở đó là tuyệt chiêu, đúng không? Nhanh nhất, lẹ nhất, cách đi tắt làm sao để cho cái nồi phở mình nó được ngon ha, là ít nhất cũng phải 2 tiếng cho tới 2 tiếng rưỡi thì mình mới có được nồi phở ngon, đúng không? Mình có đi tắt đi gì đi nó cũng nồi phở truyền thống mình là phải mất 2 tiếng tới 2 tiếng rưỡi đó. Mà nếu như Vân Sơn biết được là Mamala có cái nước phở như thế này thì Vân Sơn đi ra ngoài chợ mua bình nước phở này về, bỏ vô trong cái nồi, áp thêm nửa ga lông nước vô nữa, 15 phút có một cái nước cốt phở, mà không phải nước cốt phở mà nước lèo phở. Đúng. Tuyệt vời ha, ngon, không cần phải nấu lâu, không cần phải xương bò, không cần phải rửa, không cần phải nước, không cần củ hành củ tỏi củ tiêu. Sướng không? Cái này xong về cái bánh phở vô mà mua cái này được tặng nửa kilo phi lê nữa. Về không tại. Không có đâu dẫn trời, không có. Nói ra là nó rất là tiện, giống như là nó sẽ giống như vậy này. Mà tại sao nãy anh hỏi tại sao không làm lon rồi làm cái bự ra, này nó nguyên chất. Tại vì dễ cất freezer, anh nhét cái này xong rồi mà được 4-5 tô, cái bịch nó giống vậy nè. Rất là gọn. Rất đã không, một bịch giống như nè. Bỏ thêm nửa cái lòng nước lạnh vô nữa là thành nồi phở, khoảng 5 người ăn. 5 người ăn. Cái này tụi em nấu gần trên 14-15 tiếng. Đó, anh nhìn thấy nè. Cái xương mà anh không thích ăn nước béo thì anh vớt ra. Không phải là Mamala làm cái này cho chợ không đâu, không phải cho người tiêu thụ ở nhà đâu không đâu. Ngoài cái ngành cái đó còn có cái line food service là cho nhà hàng. Ví dụ như anh Vân Sơn nó hơi thật chán entertainment quá rồi, về muốn mở nhà hàng. Ok, rồi bây giờ đó là muốn mở tiệm phở, muốn bán chả giò. Ok, thì đó rồi order hết từ Mamala qua, bỏ phở này vô, là menu phở bò, menu phở gà, chả giò, hoặc là những cái món khác giống như thịt nướng, ví dụ đi. Ok, thì là em sẽ ship hết cho anh qua, anh không cần người thợ để anh làm. Thì hiện giờ em có những cái account, những cái account của ở North Carolina, ở bên Dallas là họ đã mua những cái mặt hàng giống vậy, và những thành phố khác cách đây khoảng 1 tiếng 2 tiếng thôi. Tại vì đâu phải nhà hàng nói làm phở thì cũng phải đòi hỏi một cái kỹ thuật, cái skill, cái khiếu để mình nấu phở sao cho nó ngon. Thành ra có nhiều anh em trẻ họ phát triển cái ngành đó, nhưng mà họ tập trung vô cái phần management, nhưng mà cái phần mà về phẩm thì họ để lại cho mình, tức là mình phụ với họ. Thì bây giờ tụi em là đi song song, bên cạnh tụi em cũng service, không phải chỉ có nhà hàng không đâu thưa anh. Tụi em đã làm rất là nhiều chung với casino, và toàn bộ ở casino ở vùng Louisiana, đại đa số của Louisiana là tụi em supply tất cả những cái này ở tại Louisiana. Thì bây giờ sắp sửa một cái nó là ở bên Las Vegas đó là sắp sửa một cái account sắp sửa tới Atlantic Casino, bên Wynn của Las sắp sửa vô. Giống như bên Kansas City thì có Ameristar Casino. Đó thì có như là đại khái là tại sao casino họ có nhà hàng Asian restaurant ở tổng, thì bây giờ họ kiếm người thợ cũng khó, mà nấu nồi phở cũng khó. Thành thử ra nhất là phở và chả giò, thành thử ra là họ mua sản phẩm của em nhiều lắm. Thành ra các bạn thấy đó, là Mamala Kitchen ở đây đó không phải là chỉ sản xuất những cái mặt hàng cho người Việt Nam chúng ta tiêu thụ ở nhà không, mà Mamala Kitchen ở đây là một cái bếp và là một
trong những cái người sếp của rất nhiều nhà hàng, đúng không? Coi như là sếp khúc của rất nhiều nhà hàng. Các bạn nào muốn mở nhà hàng mà chúng ta không có tay nghề đó, cơ hội nè. Các bạn nào ở khắp mọi nơi ha, trên nước Mỹ muốn mở nhà hàng mà chúng ta không có đủ tay nghề để chúng ta làm sao cho cái nồi nước súp nó thiệt ngon, làm sao cho nó đều đặn hàng ngày ha, khách người ta ăn quen rồi. Thiệt ra khách hàng đó không có khó lắm đâu, người ta chỉ cần ăn quen cái mùi vị đó, và lần này người ta ăn như vậy, qua lần sau người ta tới người ta ăn vậy, và một năm sau người ta tới ăn cũng vậy luôn, là người ta bám với cái tiệm phở của mình, là người ta bám với thức ăn của mình ha, người ta chỉ cần vậy thôi à. Mà cái người mà làm điều tay nhất đó, đó mới là cái người sếp giỏi đó. Các bạn bây giờ không cần người sếp nữa, không cần mướn người sếp giỏi về nhà hàng mình nữa, mà các bạn chỉ cần điện thoại qua Mamala Kitchen. Đây sẽ là cái người sếp cho tất cả những nhà hàng mà các bạn nào muốn mở trong tương lai sắp tới. Quá đã, đúng không? Còn mà nói quý vị nghe nha, cái người sếp này đó là không phải là chỉ nấu cho nhà hàng quý vị không, mà cái người sếp này là nấu cho nhiều nhà hàng nổi tiếng của nước Mỹ luôn, trong đó có những cái casino rất lớn luôn. Sếp này đã từng nấu như vậy rồi, mà tại sao nấu nhà hàng mình không ngon, đúng không? Phải ngon chứ. Đúng không? Nếu mà các bạn nào biết nhà hàng Kim Sơn cũng biết rồi, đúng không? Một cái nhà hàng Kim Sơn có từ Vĩnh Long nha, từ ở miền Tây Nam Bộ mình, một cái nhà hàng nhỏ nhỏ thôi, mà qua chỉ có 30-40 năm thôi nha, cho trở thành một cái thương hiệu rất lớn tại Houston. Và hiện nay Kim Sơn còn phát triển thêm cái thương hiệu là Mamala Kitchen để sản xuất cái sản phẩm của nhà hàng Kim Sơn đến tay người Việt ở khắp mọi nơi, và là chef, và là một cái kitchen, là một cái chef cook cho rất là nhiều nhà hàng nổi tiếng của Mỹ luôn. Quá hay. Còn chờ gì nữa. Thật sự á, đây là những người rất là thân thiết với Vân Sơn trước đây ha, nhưng mà khi Vân Sơn đi chợ, Vân Sơn thấy Mamala đó thì Vân Sơn nghĩ là ok, cũng là những thực phẩm đông lạnh để mà bán vô chợ thôi. Vân Sơn nghĩ rất là bình thường vậy thôi, nhưng mà hôm nay đến đây để tìm hiểu mới thấy được. Thì ngoài cái thực phẩm đông lạnh bán ra chợ đó, thì Vân Sơn mới biết được là đây là những cái sản phẩm mà mang, chúng ta cứ tưởng tượng giống như là mang thẳng từ nhà hàng Kim Sơn về nhà chúng ta chỉ làm nóng là chúng ta ăn. Và đặc biệt nữa là đạt tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm của nước Mỹ, cái đó mới là quan trọng, từ ở trong ruột ra tới ngoài luôn. Dạ vâng. Ha, các bạn còn chờ gì nữa, đi chợ gặp Mamala mang về ăn thử, bảo đảm bao ngon, dày cơm không thơm trả lại. Lần đầu tiên Vân Sơn bước vào một cái nhà máy sản xuất thực phẩm của người Việt Nam nha. Vân Sơn không nói của Mỹ thì nó có những cái quy mô lớn hơn nhiều rồi. Dạ. Nhưng mà cái nhà máy của mình đó, so với những nhà máy sản xuất thực phẩm của người Việt Nam của mình ở trên nước Mỹ, thì mình có so sánh như thế nào không? Ví dụ như là mình đạt những cái chuẩn gì hơn họ, hoặc là mình lớn hơn họ, hoặc là mình lớn nhất hay là gì không? Mình không dám nói không mình lớn hơn ai, mà mình cũng không nhỏ hơn ai. Mình cứ làm để mình tại vì em nghĩ là có những cái thương hiệu của nhà hàng của Việt Nam sẽ lớn lắm mà mình không có so sánh được, tại vì mình mới mà. Thôi cái gì mình cũng trong cái tầm gì của mình thôi. Không, nhưng mà những cái sản phẩm của mình đó thì nó lại khác với những sản phẩm khác. Ví dụ như là những sản phẩm khác thì họ chỉ bán vào những cái chợ thôi. Dạ. Còn những sản phẩm của mình đó, mình đa dạng hơn. Mình có thể mình làm những cái thực phẩm cho những cái nhà hàng, những cái chuỗi nhà hàng của Mễ, đúng không? Ví dụ như mình làm sauce, hay là mình chuẩn bị mình làm cái gì đó. Anh nghe nói mình làm gà gì đó, có thể nói chút xíu về cái đó, người nào nói gì đó. Thì đó là những cái tụi em gọi là co-pack. Co-pack là tụi em làm gia công á. Làm phụ với anh có một cái client là gần 300 căn nhà hàng. Dạ vâng, thì họ sẽ bắt đầu đưa cho tụi em nhiều cái sauce, thì tụi em bắt đầu làm sauce trước cho họ. Họ rất là hài lòng, tụi em làm một cái chả giò với công thức của họ. Dạ, nhưng mà mình twist và mình chỉnh lại, tại cái người trước làm không có được chuẩn mấy, thành ra họ không thích. Bây giờ mình đưa cái phẩm mình lên, họ thích hơn. Thì em đã lấy được cái account đó cũng được mấy tháng nay. Và bắt đầu nó cũng khoảng cả mà nó là cái chuỗi nhà hàng 300 cái ở trên toàn nước Mỹ. Wow. Dạ, vâng. Còn sắp tới mình có làm một cái món ăn gì đó, thí dụ như về gà, về bò gì cho cái nhà hàng nào, hay là có gì quy mô lớn không? Cắt gà, tụi em cắt gà với có thể nếu họ chấp nhận tới đó là một cái chiên gà, chiên cái gà cho họ luôn. Họ về với nhà hàng họ chiên lại, họ xào thôi. Dạ. Thành ra là, nhưng mà cái đó cũng là số lượng rất là lớn. Coi như mình mấy sẵn triệu pound, 4-5 triệu pound cho một năm. 4-5 triệu pound cho một năm. Really big. Wow. Dạ, thành ra tụi em cũng phải đang work really hard. Một pound mà mình chỉ cần lời 25 cent thôi là mình có lời 1 triệu đâu năm tới dữ
đúng không? Bao lời 25 sen thôi có 1 triệu. Thực ra đó này, Vân Sơn muốn nói cái này là không phải là vấn đề là cái Mamala Kitchen nó lớn hơn hay nó nhỏ hơn ai hết, nhưng mà thực ra đó là hiện nay đó cái Kim Sơn và cái Mamala Kitchen hiện nay nha, nó đã lớn hơn Kim Sơn ở Vĩnh Long gấp cả 100 cả ngàn lần, đúng không? Đúng rồi. Dạ. Đúng không? Dạ. Đúng không? Thấy không? Hồi xưa Vĩnh Long đó thì ba và mẹ của Tấn với Trí đây nè là có cái nhà hàng nhỏ lắm ở Vĩnh Long, ở đường nào em có thể nói được? Đường Hùng Vương. Hùng Vương. Số mấy Hùng Vương? 697173. 6973 luôn. Mua tại ngày 168 á, sau ngày thì Mua một từng căn. mua sau bắt đầu và phát triển ra thì cũng trong cái đà phát triển vậy đó. thì lên mua được thêm căn nhà nữa, mua căn nhà thành ra mấy người sau mới đầu cái nhà hàng mình có 1 căn à? có 1 căn thôi. Cái mở thêm căn nữa, mở thêm căn nữa. Có nghĩa là ở Vĩnh Long là cũng đã phát triển rồi, đúng không? Dạ, Phát triển rồi. vâng. Và khi qua tới bên này ha, ba mẹ của Tấn với Trí đó vẫn có cái nhà hàng Kim Sơn nhỏ nhỏ thôi. Và lúc đó thì gia đình, đúng là Tấn Trí, anh em lớn lên bắt đầu tiếp quản cái đó và bắt đầu phát triển ra ha. Nó có một hệ thống Kim Sơn rất là nhiều luôn, có 5-7 cái nhà hàng gì đó, nhớ không đó. Và sau này làm thêm cái Mamala Kitchen nữa. Thì là cái thời này chỉ mới là cái thời của Tấn với Trí, của mấy anh em thôi đó. Bây giờ tới cái thời mà cháu nè đó, con của Tấn nè, con của Trí nè, con của tất cả anh em nè, cái thời dưới đó nó lên bắt đầu nó mới đẩy cái này lên nè. Vân Sơn nghĩ là khoảng chừng 10 năm nữa cái Mamala Kitchen này á, là nó sẽ là một thương hiệu nổi tiếng, không phải chỉ cộng đồng Việt Nam mình không, mà luôn kể cả cộng đồng của Mỹ ha. Cộng đồng của Mỹ trong đó có người Mỹ, người Mễ, tất cả những cái người sắc chân mà sống trên Mỹ là sẽ biết tới cái Mamala này. Nó phát triển tốt quá, từ Việt Nam có chút xíu rồi nè, qua đây nó ào gì, bây giờ nó phải lên gì nữa. Từ Việt Nam qua, bởi vì cái ngành nhà hàng, ngành thực phẩm nó trong máu tụi em rồi. Từ Việt Nam qua đi vượt biên tới đảo Cucu, mở nhà hàng. Nó thiệt á, là bán cơm mì chứ không bán gì. Cũng mở nhà hàng nữa, ngay tại Cucu luôn. Đó, rồi xong rồi qua đây mới mở. Thành thử ra cái ngành nhà hàng, ngành thực phẩm đối với tụi em đó là trong máu, nó sao đâu đó, không có làm gì khác được. Rồi mỗi bữa cơm ăn cơm chung á là cũng nói chuyện về đồ ăn, và nói chuyện về service, nói chuyện về khách hàng. Tụi em không, thành ra mấy bà vợ bây giờ cứ nói sao tôi mấy ông cứ nói ngày nói hoài. Về hỏi phải là giờ mấy bà muốn tôi nói về đồ ăn, nói về nhà hàng, hay là muốn tôi nói về ghệ? Giờ Chí nói luôn cái cuối cùng là Chí nói luôn về những cái sản phẩm mới trong cái tô của em luôn đi. Ok, sắp sửa tới trong vòng khoảng 2 tháng nữa đổ lại đó, thì có 3 sản phẩm sẽ ra chợ. Thì là phở bò, thì là có bánh phở, có nước phở nguyên chất, có bò, có hành lá, có hành tím. Rồi về nó đông đá giống vậy nè, trong tô, về chỉ đổ nước lạnh vô, microwave khoảng 7 phút. Cái đó là phở bò. Rồi tới nữa là mì hoành thánh. Mì hoành thánh thì có mì, có hoành thánh, rồi có thịt bằm, có mỡ tỏi đầy đủ hết, rồi có hành lá ngọt. Ok, rồi xong rồi cũng đổ nước lạnh vô, là microwave cũng 7 phút là có tô mì hoành thánh nè. Và cái cuối cùng, không phải cuối cùng mà cái thứ 3 nữa đó, là cà ri gà. Wow. Cái cà ri gà này là gió mà nấu theo kiểu giống như vậy, nên lên Kim Sơn, anh ăn Kim Sơn buffet lên trển là cà ri gà này là nó giống công thức giống vậy. Ok, thì trong này nó có gà, cà ri, khoai môn. Mà cái này thì không cần phải châm nước lạnh, mà là ready to eat, microwave thôi. Anh khoảng 6-7 phút là có tô cà ri gà chấm bánh mì, hoặc là ăn với bún vậy sướng đó. quá. Đó là 3 sản phẩm mà sẽ ra trong vòng 2 tháng tới. Rồi sau đó đó, khi mà quen rồi đó, bắt đầu tụi em mới ra tới là bún bò Huế và phở gà với hoành thánh dĩ. Hoành thánh dĩ, hoành thánh mà giống như là sống á, bán cho chợ đó. Giống như vậy anh thấy ngoài chợ có cái hoành thánh mà mấy chục viên mà sống á, người ta mua về để luộc ăn. Nhưng mà cái chánh là những cái bô này rất là this is my dream. Là để bởi vậy nói mà cái dream của em, mà dream gì kỳ mà hồi xưa giờ là nghiên cứu này đó, là khoảng bao lâu thì cũng lâu rồi, 6-7 năm rồi đó. Em this is my dream, những cái bô này là my dream. Em biết tại sao khi mà ra cái bô gì nè là em tập hư cho rất là nhiều người, nhất là các chị em phụ nữ tại nhà ha, không chịu học nấu ăn cho nó ngon nữa,
mà là mỗi lần muốn ăn ngon là ra ngoài chợ mua cái bô về hâm lên ăn. Thí dụ như sản phẩm curry gà này ha, thì mình nấu xong mình đông lạnh lại ha, và từ cái bô như vậy nè mình để vô tủ lạnh thì mình để được bao nhiêu lâu thì nó còn bao nhiêu 18 tháng 18 tháng 1 năm rưỡi lần. Đồ frozen mà. Đồ phơi trên anh. Mặc dù nó không có chất bảo quản gì hết. Không. Đâu. Nấu Nó khác cái chỗ mà trong lon là vậy đó. Tại trong lon là anh phải có chất bảo quản nó mới giữ được, tại nó shelf life. Anh để ngoài room temperature. Ok. Còn cái này là frozen. Như vậy thì tất cả bacteria không có grow được anh. tất cả sản phẩm của mình là mình cũng 18 tháng hết. Dạ, 18 tháng. Ít nhất 18 tháng. Ít nhất là 18 tháng. Nó đông lạnh mà nó còn thơm nè. Này là chừng 2 tháng nữa tụi em sẽ ra. Thơm lừng luôn á. Bỏ gì trong này vậy? Thơm gì? Này là nấu giống như nhà hàng buffet, thành thử ra là Kim Sơn ở nhà nấu chứ không có thêm cái chất gì mà để giữ cho nó đừng hư hết trơn. Thì thay vì nấu trên Kim Sơn buffet để đi ăn Kim Sơn buffet, hiện giờ thì giờ lấy cái tô này về tối đó bụng lấy ra. Này em làm hoài cái gì? Thì đó bởi vậy sướng thấy mồ luôn. Ở Kim Sơn buffet tụi em là rất có các bác, các chú, các cô, anh chị em rất là chuộng cái món này. Thành ra khi tụi em thấy những cái món chuộng của nhà hàng mà nó sao mà con làm không kịp, đưa không kịp cho người ta lấy. Thế thì là phải ngon lắm người ta mới thích. Như vậy thì hiện tại sản phẩm của mình đó thì về những sản phẩm nước lèo đó thì mình sẽ có phở bò nè, phở gà nè, phở chai nè và bún bò Huế, đúng không? Dạ đúng. Ngoài ra song song đó thì mình có những sản phẩm mà mình có mặt ngoài chợ rồi đó, thì mình có chả giò tôm heo nè, chả giò heo nè, chả giò chai nè. Còn gì nữa? Mà một cái là chưa chiên, một cái chiên rồi. Cũng có 3 flavor đã luôn. Nhưng tại sao mình không làm chả giò gà? Tại vì chả giò gà đó, người Việt mình đó thích, hồi đó giờ thích ăn chả giò thịt heo với chả giò tôm heo, giờ không thích ăn chả giò gà. Còn người Mỹ đó thì là thích chả giò gà. Đó là lý do tại sao tụi em không có chả giò tôm heo ở thị trường Mỹ trong tương lai, mà chỉ có chả giò gà, chả giò thịt heo và chả giò chay. Có nghĩa là chả giò gà mình sẽ làm hay là mình đã có rồi? Mình đã có rồi nhưng mà cho food service, cho nhà hàng. Ok. Nhưng mà không có cho trong thị trường Việt Nam. Hiểu. Là em đã bán giống như nãy anh thấy Golden Food Service với Penicky rồi lại lấy hàng đó, là họ lấy chả giò gà để cho nhà hàng của Mỹ, nhà hàng của casino, để họ bán trở lại cho casino. Các bạn biết không, khi Vân Sơn ngồi nói chuyện với lại Tấn với lại Trí đây đó thì Vân Sơn cứ bị lẫn lộn hoài cứ nghĩ là đây là một cái hãng làm thức ăn, làm thực phẩm cho cộng đồng Việt Nam của mình, cho trong chợ Việt Nam mình, cho tất cả những cái ngôi nhà của Việt Nam mình thôi. Nhưng mà khi mà Trí nói lại thì mình nhớ lại là ở đây là một cái kitchen mà làm những sản phẩm về food á, cho không phải cộng đồng Việt Nam mình không phải cho nhà hàng Việt Nam mình không, mà cho tất cả những nhà hàng Mỹ luôn ha. Giống như là có những sản phẩm chả giò gà có chứ không phải là không có, nhưng chỉ làm riêng để sản xuất cho những cái đại lý lớn họ bỏ vào trong những cái nhà hàng của Mỹ thôi, chứ những cái sản phẩm đó không có tới tay người Việt Nam mình. Tại vì người Mỹ họ ăn khác với người Việt Nam mình. Đúng. Thí dụ như người Việt Nam mình á, thì chả giò lại có thí dụ như là khoai môn trong này ha, mà người Mỹ thì nó sẽ không có khoai môn này, đúng không? Tại nó ăn khoai môn vô người Mỹ không thích bằng nếu mà ăn rau thường thôi. Thành ra hai cái flavor, hai cái East West là khác nhau chút xíu vậy đó. Thành ra hôm nay đó đến đây đó không phải là chỉ nói về những thực phẩm không, mà các bạn hãy nhìn đây là những cái người Việt Nam thành công trên nước Mỹ ha. Rất rõ ràng từ hồi lúc Việt Nam là một cái nhà hàng Kim Sơn, một cái nhà hàng Kim Sơn ở Vĩnh Long Việt Nam chúng ta rất nhỏ thôi, qua đây sau những năm đầu tiên có thể gây dựng được một số chuỗi nhà hàng rất là lớn, và hiện nay đó là trở thành một cái nơi mà sản xuất thực phẩm, sản xuất những cái món Việt Nam chúng ta, mang cái ẩm thực Việt Nam chúng ta đến với lại khắp nước Mỹ luôn ha. Thì Tấn với Trí là bắt đầu xây dựng một cái base, xây dựng một cái nền tảng cho vững chắc, và lớp sắp tới đây nè tụi nó mới bắt đầu lên bệ phóng, nó dùng tất cả nó phóng lên vũ trụ coi như là mình ổn, đúng không? Và tin chắc chắn luôn là một ngày nào đó chúng ta sẽ mở tủ lạnh ra, chúng ta thấy tất cả những sản phẩm của Mamala nằm tủ lạnh mình, tại vì nó tiện quá, không? Tiện quá tiện luôn. Muốn ăn chả giò có chả giò, muốn ăn bún bò Huế có bún bò Huế, muốn ăn phở có ăn phở, phở chay, phở gà, phở gì có hết, thậm chí sắp tới đây cà ri gà, cà ri bò, cà ri đủ loại hết ha. Và anh tin là sẽ còn nhiều nữa chứ không phải là chỉ những sản phẩm này không, đúng không? Sẽ còn giống như là nhiều sản phẩm nữa, nhưng mà
mình sẽ đi từ bước. Anh hiểu không? Tại vì thứ nhất là bây giờ đang đợi máy móc về, rồi sau đó mình sẽ chọn những món nổi tiếng của nhà hàng Kim Sơn để mình bung ra chợ. Cái đó là cho cộng đồng Việt Nam mình đó, Dạ, đúng không? vâng. Nhưng mà nói nghe nè, lý do tại sao bộ làm nghề thực phẩm, làm nghề sản xuất thức ăn này hay làm nhà hàng giàu lắm, sao mà làm hoài làm lâu vậy, không chán từ hồi nhỏ cho tới bây giờ? Em nói anh là cái nhà hàng nó nằm trong máu tụi em rồi. Anh bây giờ ngồi Nghĩa là trong máu mình là có dầu, có mỡ nữa, không? Có muối tiêu, có bột ngọt được đây. Tấn nói là mình ngồi ăn cơm á, không một buổi cơm nào mà không nói chuyện về nhà hàng, không nói chuyện về thực phẩm. Nói ghét mấy vợ chán luôn. Mà thiệt anh em mà cuối tuần mình gặp nhau là nó ăn đã, họ cũng nói chuyện nhà hàng. Khi mà chúng ta đến với nhà hàng Kim Sơn, ai cũng đều thích kêu một cái món, bởi vì cái món này đến với nhà hàng khác hoặc là không có, hoặc là không ngon bằng. Đó là món xôi chiên gà xối mỡ, ngon lắm nè. Xôi, đây là cục xôi nha, cục xôi được frozen, đông lạnh ha. Vân Sơn đang đề nghị Tấn với Trí là đem cái món xôi chiên gà xối mỡ này nè, làm sao mà đem đến từng gia đình Việt Nam mình luôn, nó mới đã. Tại vì thí dụ như cái miếng gà mình chiên mà để cho nó ngon á, thì nó cũng đã khó rồi ha. Nhưng mà mình có thể mình làm được. Nhưng mà cái cục xôi này nè, mình làm sao mình nấu cho nó ngon và mình chiên cho nó đạt giống như là nhà hàng Kim Sơn vậy, thì khó vô cùng. Tại vì xôi nó không phải giống như cơm, nó là xôi mà nhiều khi là mình phải ngâm nếp trước, rồi mình phải sôi nó lên ha. Rồi mình cái nước dừa, nước này nọ vô cục xôi nó mới ngon, nó mới béo giống vậy. Thành ra Vân Sơn đang đề nghị là làm cái món xôi chiên gà xối mỡ, bỏ vô trong bao, bỏ đông lạnh gì, gửi tới nhà người ta luôn được không? Ra tới chợ luôn được không? Để tiếp là anh Sơn. Ok. Thật ra cái này nó đang trong thời làm kia bằng R&D, có nghĩa đang nghiên cứu. Mà nghiên cứu không phải là lên trời rớt xuống, mà em đã thử rồi. Tụi em cách đây 2 năm tụi em đi, không như Tấn nhớ không, là đi Chicago. Tụi em đem, tại vì thứ nhất á là nếu mà mình làm mà xôi mà đóng dễ vậy á, để cho người ta đem về người ta chiên á, thì nó bất tiện cho người khách hàng. Thành thử ra tụi em đã thử rồi, và cái thời buổi này nó ai cũng có air fry. Thành thử nó sắp sửa ra để mà mình nghiên cứu để ra đó là gà sẽ chiên rồi, xôi sẽ chiên rồi, chỉ bỏ vô air fry. Mà cái đó là em thử rồi nha, em đã thử rồi, perfect. Thành thử ra là trong thời gian, nhưng mà gà chiên rồi, xôi chiên rồi mà mình đông lạnh, xong mình bỏ vô air fry. Ok, được phải không? Được. Có nghĩa là mình cần bỏ vô như này, ví dụ như là miếng xôi hoặc là cục gà mình bỏ vô một cái bao, mình hút chân không ra hết ha. Xong lúc đầu mình ta cắt ra, người ta bỏ vô trong air fry. Bỏ vô air fry là ok. Em thử rồi. Chừng nào làm? Bây giờ anh muốn anh về đó, xong em làm xong đông đá, em làm nguyên cái đó đông đá, em gửi qua cho anh. Rồi anh thử. Không, thí dụ như bây giờ anh đang R&D. Bây giờ đi, thí dụ như bây giờ anh muốn đặt cái món đó, nhưng mà không phải là Mamala Kitchen nữa mà là Vân Sơn Kitchen được không? Anh đặt hộp riêng cho anh, em làm cho anh, vậy là anh bỏ ra chợ anh bán được không? Được. Gọi là you sure? Là cái gì label á? You sure? Private label. Private label. Có mấy người approach tụi em để làm private label. Có luôn nữa. Dạ. Trời ơi, tụi muốn nói chơi được, có rồi. Thì có một cái thương hiệu chợ lớn nhất của Texas á, là họ muốn họ giống như Costco thì họ có cái hiệu của Costco, nhớ không? Thì bây giờ cái hãng này họ cũng muốn là Costco thì có Kirkland, thì bây giờ giống như Kroger rồi có Kroger. Đúng rồi. HEB thì có cái hiệu của HEB. Thì bây giờ họ cũng có muốn giống như là để tên của họ, chứ không muốn để cái tên private label luôn. Phẩm là phẩm của mình. Giống như là nói là Vân Sơn Kitchen vậy phải không? Ví dụ vâng. Bởi vậy tôi nói những người mà nó có máu trong nhà hàng, mình nói gì cũng không lợi người ta chứ. Giống như là bây giờ là Tấn với Trí mà nói về ca hát này ha, về văn nghệ đi, để chơi nè. Cái máu đó trong người tôi rồi, mà có lẽ là về được này phải đổi máu đi ha. Bây giờ phải đổi máu từ văn nghệ rút ra hết, mà lấy máu nhà hàng mình bỏ vô đây. Cho nó khá chút xíu, chứ là văn nghệ bộ nghèo quá à. Nhưng mà nếu mà anh đem đi về thì giờ anh hấp cũng ngon nữa. Chỉ cần hấp mới lại thôi, hoặc là mình bỏ vô mình microwave là xong. Microwave. Microwave đó, ý nó hấp là microwave á. Cái microwave là xong. Ok, là ăn coi như ăn hấp á. Còn nếu mà anh ăn chịu khó muốn ăn chiên á, thì vừa hấp ra xong đè nó xuống cho nó mỏng lên chút, bỏ lên chiên dầu chút xíu là ngon. Ok rồi, thôi bây giờ như nè, rồi cần nói gì khách hàng bên đông, những người đã từng thương mến nhà hàng Kim Sơn, hoặc là những người đã từng ủng hộ cái Mamala Kitchen của mình. Giống như là tụi em rất là cảm ơn gia đình Kim Sơn hay là gia đình Mamala Kitchen, rất là cảm ơn quý đồng hương
đã ủng hộ nhà hàng Kim Sơn trong mấy chục năm qua và bây giờ đang và sẽ ủng hộ tiếp Mamala Kitchen. Okay. Thì rất là cảm ơn, cảm ơn rất là nhiều. Anh cũng đại diện cho tất cả khách hàng ở ngoài kia ha. Thứ nhất là cảm ơn Tấn Ý Trí là đại diện nhà hàng Kim Sơn đã mang những thực phẩm rất ngon, đang thức ăn rất là ngon cho thực khách suốt bao nhiêu năm nay ha. Tổ chức bao nhiêu cả ngàn tiệc cưới rất là thành công thế này kia. Và bây giờ lại tiếp tục mang cái ẩm thực Việt Nam mình đến với từng nhà Việt Nam và mang ẩm thực Việt Nam mình giới thiệu với khách hàng nước ngoài luôn ha. Đây là những người mà có công mang cái ẩm thực của Việt Nam mình đến khắp mọi nơi trên toàn thế giới.